Chào các bạn. Thì hôm nay mình đi chợ mình mua được một ít tôm càng. Thì cái này ở chợ người ta bán, người ta gọi là tôm càng xanh. Nhưng mà thực tế ra cái này là cái tôm càng xào, theo người nuôi và cái thương lái á, họ gọi là tôm càng xào. Thì cái này nó cũng là tôm càng xanh, nhưng mà nó là cái con đực mà nó phát triển thành thục sớm, cho nên nó tập trung nó phát triển vào cái càng không, cho nên cái loại này cái càng rất là to. Thì ở chợ nó bán cái loại này rẻ hơn cái loại tôm càng mà có cái càng nhỏ. Hôm trước mình mua thì cái loại kia nó nhỏ, thì cái này mình mua ở chợ mình nó bán 120.000 một ký. Còn cái loại tôm càng có cái càng nhỏ thì nó bán đâu khoảng 170, 180 gì đó. Nhưng mà hôm nay ở chợ mình chỉ có cái loại tôm càng xanh này thôi. Thì cái loại này nó không ngon bằng cái loại tôm càng mà có cái càng nhỏ, nên các bạn có mua thì nên nhớ chú ý. Cái loại này đặc biệt là cái càng nó rất là to và nó cũng rất là dữ. Cái càng này kẹp vô cũng rất là đau đó, chỗ này nè. Rồi bây giờ mình có ở đây là nửa ký tôm càng. Thì hôm nay mình sẽ làm cái món tôm càng sốt chanh dây. Ở đây nửa ký tôm càng này mình sẽ sử dụng 3 quả chanh dây. Rồi đầu tiên mình sẽ cho nước đá đập mịn vào đây, chờ vài phút để cho con tôm càng này nó xỉu đi, để mình tiến hành mình sơ chế. Chứ bây giờ mình làm nó khả năng nó kẹp mình rất là cao. Mình sẽ cho đá vào đây. Mình cho nó đá lạnh vào, nó bị xỉu thôi chứ nó không có chết. Cho thêm nước vào. Rồi đây mình sẽ ngâm nó khoảng độ tầm 5 phút rồi bắt đầu mình sẽ sơ chế. Mình lọc cái vỏ. Sau vài phút ngâm cái tôm này ở trong nước đá rồi, bây giờ nó cũng ngất đi rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sơ chế. Thì mình cũng bình thường mình cắt cái gâu đi và cắt hai cái càng nó ra luôn, để xíu nữa mình chiên cho nó dễ. Còn cái càng này mình có thể giữ lại để xíu nữa mình chiên, để mình trang trí thôi, chứ thực tế là cái này mình cũng không có ăn gì, không có thịt gì trong đây bao nhiêu đâu. Mình sẽ giữ lại để mình chiên, mình chiên để mình trang trí. Rồi đối với tôm càng á và các loại tôm khác thì mình lọc vỏ, mình luôn giữ cái phần đuôi nó lại. Nếu mình lọc đứt luôn cái đuôi nó thì khi mình làm ra nó rất là xấu. Rồi cái đầu này mình có thể giữ lại hoặc mình lọc, mình xé ra mình lọc. Nếu mà cảm thấy không lọc được thì thôi mình giữ cái phần này lại, để mình, tại vì nếu mình lọc luôn cái vỏ này thì lúc mình chiên lên nó bị chảy cái gạch ra, nhìn nó rất là xấu. Rồi này nếu mà mình có thể mình cắt cái lưng nó để mình lấy cái ruột nó ra. Nhưng mà cái loại này hôm trước mình cũng cắt rồi, nó ở trong này nó cái ruột nó cũng trắng tươi, nó không có gì hết. Tại vì con tôm này người ta cũng bỏ đói nó mấy ngày rồi, nó cũng không còn cái ruột. Cái ruột nó cũng không còn thức ăn ở trong đó nữa. Nếu mà cái đầu con tôm càng nó những con mà nó có hai cái lớp da, mình có thể lột luôn cái phần vỏ ở ngoài để lúc mình ăn cho nó dễ một xíu. Còn nếu mà nó lột khó lột quá rồi thì thôi mình không cần phải lột cái lớp cái đầu ở ngoài. Như con này dễ lột mà, mình lột mình tách ra luôn. Mình cắt sát cái này xíu. Người mua thì có thể không biết, là bị nhầm, tưởng là tôm càng loại nào cũng giống nhau. Nhưng mà cái loại tôm càng xào này là cái loại dạt rồi, thì thương lái họ mua rất là rẻ, họ bán ở chợ cũng rẻ luôn. Nhưng mà nếu mình không biết, mình mua, nhiều người bán vẫn là bán mắc bằng giá với tôm càng xanh bình thường.
Bạn lọt tôm nhớ giữ cái đuôi con tôm lại, nếu mà lọt đứt ra thì nó rất là xấu. Ví dụ như mình đi làm lọt tôm mướn ở các công ty hải sản, nếu mình lọt mà đứt cái đuôi con tôm là cuối tháng là sẽ bị trừ lương liền. Mình lọt luôn cái phần da cái đầu nó đi. Mình lọt luôn đi. Nếu mình lấy luôn được cái phần cái mang con tôm này luôn càng tốt, nhưng mà mình lấy cái này chắc nó chỉ bị chảy cái gạch ra, nên mình cứ để nguyên nó đi, mình không ăn cái phần đó là được. Rồi 6 con tôm mình đã lọt xong rồi, bây giờ mình sẽ đi rửa nó lại một lần cho nó sạch, thiệt sạch, rồi mình sẽ đi mình ướp, mình sẽ đi rửa. Rồi cái tôm càng này mình cũng rửa lại cho nó sạch, và cái là đặc biệt là tôm càng nó rất là tanh, cho nên mình bây giờ mình sẽ xử lý cái mùi tanh của nó. Thì thường mình sẽ sử dụng rượu, ở đây mình sử dụng rượu rum đỏ, mình cho nó vào đây 2 muỗng, hoặc là nếu mà chúng ta có rượu rum đỏ thì chúng ta phải sử dụng cái rượu trắng cũng được. Mình ướp với cái rượu này một xíu nữa thì nó sẽ bớt cái mùi tanh đi. Rồi mình cũng cho nó vào đây một muỗng bột ngọt. Mình sử dụng hạt nêm cũng được, nếu mà mình ai không ăn được bột ngọt thì có thể sử dụng hạt nêm. Còn đối với mình thì ở nhà mình chỉ sử dụng bột ngọt thôi, mình không có sử dụng hạt nêm. Ở đây mình ướp ở đây khoảng 5-10 phút gì đó, mình bắt đầu mình đi mình chiên đây. Còn cái càng tôm này mình không cần phải ướp nha, cái này mình chiên để mục đích mình làm trang trí thôi, chứ lúc mình ăn mình cũng không có gì trong cái càng này, nó rất là ít thịt, mà thịt nó cũng ăn không ngon, thịt trong cái càng tôm này ăn không ngon nên mình sẽ không ăn. Rồi trong thời gian mình đợi mình ướp cái tôm càng này với rượu cho nó bớt cái mùi tanh á, thì mình sẽ đi làm cái nước sốt chanh dây. Thì để làm cái món tôm càng sốt chanh dây này mình cần vài quả chanh dây. Thì theo kinh nghiệm của mình á thì cứ 3 con tôm càng là một cái quả chanh dây là vừa. Ở đây mình có 7 con thì mình sẽ làm hơi dư một xíu, thì mình sẽ làm cho 3 quả. Cái này nếu mà chúng ta thích ăn cái hạt mình có thể giữ lại nguyên cái hạt, mình để nguyên như vậy. Còn nếu mà không thích ăn cái hạt thì chúng ta có thể là tách hạt, dùng cái đồ lược, mình chỉ dùng cái nước thôi cũng được. Còn mình thì mình thích cái hạt chanh dây, cho nên mình làm luôn, mình giữ mà nguyên cái hạt đó. Thì cái món tôm càng sốt chanh dây này nè thì ăn nó cũng rất là lạ, kiểu như là chua chua ngọt ngọt. Và đặc biệt các bạn nếu mà đi đám cưới ở miền Tây á, cưới á, thì thường hay có cái món này. Mình đi 10 đám cưới ở miền Tây chắc có hết 5 đám là có cái món tôm càng sốt chanh dây này rồi. Còn các miền khác, cái vùng miền khác là mình cũng không biết nó có không. Đây mình có 3 quả chanh dây, mình lấy hạt. Rồi chanh dây này nó cũng hơi chua cho nên mình sẽ cho nó vào đây nhiều đường một xíu. Đây mình cho nó trước là 2 muỗng đường, khoảng 2 muỗng đường này. Ở đây mình chỉ sử dụng muối, đường và chanh dây. Ở đây mình có muối, mình sử dụng khoảng nửa thì sữa chua. Còn một xíu nữa mình lúc mình nấu mình sẽ nếm lại, rồi mình nêm lại cho nó vừa là được. Và nửa ly bột ngọt. Khoảng này là 50 ml nước, rồi mình hòa tan. Xíu nữa mình bỏ vô mình nấu thôi. Đây là mình đã hoàn thành cái phần nước sốt chanh dây, thì mình đợi cái tôm càng rồi mình bắt đầu mình làm thôi. Cái tôm càng này mình ướp hồi nãy giờ cũng khoảng hơn 10 phút rồi. Bây giờ mình sẽ chắc cái nước này ra. Cái nước này xíu nữa mình có thể bỏ vào cái nước sốt cũng được.
mình chắc hết nước này ra, cái mình rắc bột bắp lên rồi mình sẽ đem đi chiên. Thì cũng có nhiều người ta chiên với các là loại bột chiên khác, nhưng mà mình ở đây mình sử dụng cái bột bắp, tại vì cái bột bắp là nó kiểu như nó làm cho mình nó sền sệt vừa độ vừa phải thôi, nó không có kẹo giống như là thành hồ, giống như là nếu mà sử dụng bột năng. Mình rắc bột bắp này lên rồi mình sẽ đem chiên. Nếu không có bột bắp cũng được, có bột bắp vào thì nó dạng nó sền sệt, nó sẽ ngon hơn. Trộn đều lên là được rồi, một ít lên thế thôi. Còn cái càng này mình không cần phải làm gì, mình chỉ chiên lên thôi, chứ mình bỏ vào. Không. Bây giờ mình sẽ cho dầu ăn vào chảo, mình đợi dầu hơi nóng nóng lên là mình sẽ bỏ cái tôm vào mình chiên. Bây giờ mình sẽ cho tôm vào chiên. Mình có 7 con, mình sẽ chiên nó là 2 lần. Tôm càng này mình chiên mình chở bề 2 lần, rồi mình canh nó khoảng tổng thời gian chiên khoảng 10 phút là được. Thì mỗi bề mình chiên 5 phút nha các bạn, đừng không cần phải chiên lâu quá đâu. Mình sẽ gấp ra mình chiên cái phần còn lại. Các bạn chú ý, tại vì mình đã lọt luôn cái phần vỏ, cái đầu tôm, cho nên mình cũng phải cẩn thận coi chừng nó bể cái gạch ra. Cái loại tôm càng xào này nó cũng không có gạch gì bao nhiêu, nó không giống như cái tôm càng xanh thường. Rồi bây giờ là chiên 3 con còn lại của mình cũng đã xong, mình sẽ gấp nó ra đĩa. Cái này chỉ cần chiên mỗi bề 5 phút là được, không cần phải suy nghĩ gì nhiều. Rồi mình bây giờ mình sẽ chiên luôn cái phần càng tôm. Càng này chiên để xíu mình trang trí thôi chứ cũng không ăn gì. Bây giờ mình đã chiên xong cái càng tôm và cái tôm, rồi bắt đầu mình sẽ đi làm cái bước tiếp theo là làm cái nước sốt chanh dây, đó là cái phần quan trọng nhất. Rồi bây giờ mình sẽ đi làm cái phần sốt chanh dây. Đầu tiên mình sẽ cho một xíu dầu ăn vào chảo nóng ha, ít thôi. Rồi tiếp theo mình sẽ cho khoảng 10 gram, khoảng hơn 10 gram gì đó bơ thực vật, khoảng 10 gram bơ thực vật ha. Bơ này mình sử dụng bơ Từ An. Mình có cái bơ vào á, thì nó rất là thơm, làm cho cái món ăn của mình nó thơm. Rồi mình đợi cái bơ này nó nóng chảy ra, mình sẽ cho tỏi vào mình phi. Cái phần bơ bây giờ nó cũng đã tan ra hết rồi, bây giờ mình sẽ cho vào đây 2 tép tỏi băm. Rồi đợi mình phi thơm thơm xíu, mình sẽ cho cái nước sốt chanh dây vào. Tiếp theo mình sẽ cho cái phần nước sốt chanh dây vào. Thì cái này hồi nãy mình nêm đường, bột ngọt và muối, thì cái phần nêm đó là chỉ nêm tạm thời thôi. Thì tại vì mỗi trái chanh dây nó sẽ có một cái vị chua ngọt,
khác nhau và cái vị ăn của mỗi người cũng khác nhau, cho nên chúng ta nêm vào đây. Cho nên á mình bỏ chanh dây vào đây, mình nấu nó sôi lên rồi mình nếm lại, rồi lúc đó mình sẽ nêm lại ha. Mình nấu cho nó sôi lên rồi mình nêm lại. Ở đây mình chỉ có đường, bột ngọt và muối thôi, mình không sử dụng nước mắm vào cái món này. Mình cũng rắc vào đây một ít tiêu cho nó thơm, ít thôi. Mình cũng cho vào đây qua một thìa tương ớt nha các bạn. Tương ớt này nó sẽ ra kết hợp với chanh dây, nó ra cái màu rất là đẹp, cái vị ăn cũng rất là ngon. Sau khi cho các cái gia vị vào và nêm nếm lại vừa ăn rồi, bây giờ mình sẽ cho cái phần tôm càng chiên này vào, rồi mình để riu riu lửa đến khi nó sền sệt lại là được ha. Rồi sau khoảng 10 phút ghim ở trên bếp lửa thì mình thấy bây giờ cái nước này nó cũng sền sệt được lại rồi. Bây giờ cái phần tôm này mình thấy nó cũng đã chín. Bây giờ mình ở đây mình thấy nó rất là thơm, theo cảm nhận của mình nó rất là thơm, cái mùi chanh dây, mình nếm cái vị nó sẽ là chua chua ngọt ngọt. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần tôm này ra, mình lấy cái muỗng mình múc cái tôm này ra cái đĩa, để mình tiếp theo mình sẽ cho cái phần cái càng tôm vào. Mình làm mình không có cho tôm và càng tôm vào cùng lúc, tại vì mình làm như vậy á, khả năng là nó sẽ cái càng tôm cho nó làm vỡ cái gạch, cái vỏ cái phần gạch tôm trong cái đầu con tôm ấy. Đây, giờ mình sẽ cho cái phần càng tôm vào đây, mình cũng đảo sơ sơ nó một xíu thôi, vài phút là được rồi. Tại vì mình cũng không có ý định mình ăn cái càng tôm này, cho nên mình không cần phải làm cho nó ngấm gia vị quá đâu. Rồi bây giờ mình đã tắt lửa, mình sẽ trang trí cái càng tôm lên cái đĩa tôm của mình. Đây, cái đĩa tôm. Bây giờ mình đã bày cái tôm này ra đĩa và mình đã trang trí cái càng tôm chiên này lên luôn. Thì bây giờ cái món tôm càng sốt chanh dây của mình đã hoàn thành. Thì món này mình có thể ăn với cơm, mình phần tôm này mình chấm với muối ớt tiêu chanh, hoặc là chấm với chính cái phần nước sốt chanh dây còn lại ở trong cái chảo lúc mình làm đấy, cũng đều rất là ngon. Thì nó sẽ có cái vị chua chua ngọt ngọt, và cái mùi thơm rất là đặc trưng của cái chanh dây. Cái video của mình đến đây là hết, mình hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo nhé.